Hello, Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi hoa hồng cực kỳ xinh xắn như thế này đây. Và mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể luôn ha. Cái form túi này các bạn rất là xinh luôn. Ờ, mình có làm thêm một cái cham gấu này nè. Cham gấu cũng có hoa hồng nữa ha. Hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc cái chiếc túi hoa hồng xinh xắn đáng yêu này nha. Móc cái chiếc túi này thì mình sẽ chuẩn bị len sợi tùy thích nha. Ở đây cái phần thân túi mình sẽ sử dụng sợi dệt gấp danh ha các bạn. Mình móc màu trắng kem với lại màu hồng này nè, rất là xinh luôn. Ở phía bên trong mình có làm một cái túi lót khóa kéo. Tuy nhiên thì nếu mà bạn nào không có cái túi lót khóa kéo này thì có thể là sử dụng cái phần túi gút cũng được luôn nha. Túi gút này thì mình cũng có nè, và cái đáy túi thì mình nẹp canvas. Bạn lưu ý là bạn nào mà làm cái phần đáy canvas với lại cái khóa kéo thì không có cần phải may cái phần vải này đâu nha. Các bạn cứ khâu cho mình theo cái lỗ này nè, là khâu cho đủ cái vòng tròn này dính lên trên cái phần đáy. Một hồi nữa là các bạn sẽ may cái phần lót vô là nó đã che rồi. Bạn nào mà sử dụng cái túi gút thì mới làm cái phần phần đáy với lại phần vải nha. Những cái hoa trang trí như thế này thì mình sẽ sử dụng baby yan nha các bạn. Baby yan thì mình sẽ móc màu xanh, màu hồng đậm với lại màu hồng nhạt, pha thêm một ít màu trắng của len baby yan này luôn nha. Những cái này thì hạt chai thì bạn nào mà mua cái nguyên cái combo này thì mình sẽ tặng cái phần ngọc chai này ha, để cho các bạn ấy. Còn bạn nào mà mua ở ngoài thì có thể là mua nè, cái size này là size 12, size này là size 8, size này là size 6 nha, 6, 8 và 12. Còn cái bé gấu này thì mình sẽ móc cái len nhung nhung gấu nè các bạn. Len nhung gấu này các bạn chuẩn bị mắc cho mình là mắc 4 mm nha, một ít màu đen, một ít màu nâu để chúng ta khâu, và một ít bông gòn cái khoen này nữa. Kim móc sử dụng cho cái phần thân túi sẽ là kim 3.5 mm. Kim móc hoa với lại móc gấu là kim 2 mm nha. Chuẩn bị cho mình thêm kim khâu len nè, rồi kim định vị để mà chúng ta làm cho nó dễ hơn, và kim chỉ may để may cái phần túi lót nữa. Kéo cắt len nè, rồi keo nến để mà chúng ta dán nha. Toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Rất mong là được sự ủng hộ của các bạn để mình có thêm thu nhập vào việc nóc len này nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo cái sợi này qua, móc lên một mũi móc xích, và chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. Đây là mũi móc đơn đầu tiên. Các bạn sẽ đánh dấu lại chân móc mũi móc đơn này. Mũi móc đơn thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, và các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra và móc vào chân móc đầu tiên để thực hiện hàng móc thứ hai luôn nha. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân, và các bạn nhớ rút thật chặt lại ha, để chúng ta được cái phần lỗ đây nè cho nó khít đó. Mình đã móc xong 2 mũi móc đơn cùng một chân ở chân móc thứ hai rồi. Bây giờ các bạn sẽ đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân, và nẹp cái phần sợi thừa này vào phía bên trong mũi móc luôn nha. Hay móc chân móc thứ ba, các bạn cũng sẽ móc 2 mũi móc đơn. Chân thứ tư 2 mũi móc đơn. Chân thứ năm 2 mũi móc đơn. Chân thứ sáu 2 mũi móc đơn luôn. Rồi mình sẽ cắt cái sợi thừa đó. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ ba nha. Các bạn sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra, móc vào chân móc đầu tiên của hàng móc thứ ba này là một mũi móc đơn, và các bạn sẽ đánh dấu lại chân móc đầu tiên.
Chân móc thứ hai chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Bây giờ mình sẽ quy ước ha. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Các bạn sẽ móc một X một V lặp lại cho mình cho tới cuối hàng luôn nha. Tức là mỗi hàng chúng ta sẽ tăng 6 mũi. Một X một V lần thứ hai, một X một V lần thứ ba, và còn 3 lần còn lại các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi, bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra và móc hàng móc thứ tư ha. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, các bạn sẽ móc một mũi X. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc một mũi V. Chân móc thứ ba chúng ta sẽ móc một mũi X. Như vậy là cái cụm móc của chúng ta một X một V một X. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này cho mình tổng cộng là 6 lần ha, tức là móc tới cuối hàng luôn. Một X một V một X, một X nè, một V một X, và các bạn sẽ móc 4 cụm còn lại nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ tư và bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra, móc hàng móc thứ năm ha. Các bạn sẽ móc cho mình 3x, x đầu tiên, và chúng ta sẽ đánh dấu lại x thứ hai, x thứ ba. Chân thứ tư này các bạn sẽ móc một V. Vậy là lặp lại cái hàng móc 3x một V này cho mình tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ năm rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ sáu ha. Các bạn sẽ móc cho mình 2x, x đầu tiên, đánh dấu lại x thứ hai. Chân thứ ba này chúng ta sẽ móc một V. Chân thứ tư các bạn sẽ móc một x. Chân thứ năm các bạn móc một x. Như vậy chúng ta sẽ có 2x một V và 2x nha. Lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn nha. 2x một V và 2x. Mình đã móc xong hàng móc thứ sáu rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ bảy ha. Các bạn sẽ móc 5x một V nha. X đầu tiên, đánh dấu lại x thứ hai, x thứ ba, x thứ tư, x thứ năm, một V ở chân thứ sáu, và lặp lại cái cụm móc 5x một V này tới cuối hàng luôn ha. Và các bạn sẽ móc lên thêm cho mình nhiều hàng móc nữa, mình sẽ ghi công thức ở phía trên màn hình ha. Và mình đạt tới cái đường kính đáy túi mà mình mong muốn rồi thì mình sẽ gặp lại các bạn nha. Chúng ta sẽ móc thêm vài hàng nữa cho cái phần này nè nó to ra. Các bạn sẽ vuốt vuốt cho nó bằng bằng ra như thế này ha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 14 rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đo cái đường kính cái phần đáy này ha, là khoảng 19 cm nè. Như vậy là mình sẽ dừng lại ở cái điểm này nha. Rồi, cái này á, thì nó sẽ dư ra một xíu á, cho nên là mình sẽ cắt nha. Cái này chắc mình sẽ cắt 2 ô nha các bạn. Nếu mà các bạn dư 3 ô thì cắt 3 ô, 2 ô thì cắt 2 ô thôi nha. Bây giờ chúng ta sẽ cắt. Rồi các bạn cắt cho hết cái dọc này luôn nha. Rồi như vậy là mình đã làm xong cái phần này rồi nè các bạn. Giờ chúng ta sẽ để cái này qua một bên nha. Các bạn sẽ lấy cái phần lót này nè. Này mình có màu nào thì mình làm màu đó luôn nha các bạn. Rồi phần lót này chúng ta sẽ mình vẽ như thế này nè, cho dễ cắt theo cái vòng tròn á.
Giờ các bạn sẽ cắt cái vải này theo cái vòng tròn mà chúng ta đã vẽ nha. Và giờ các bạn sẽ tách cái cọng sợi này ha. Chúng ta sẽ xỏ qua kim khâu. Và các bạn sẽ khâu cho mình ở bìa ngoài như thế này ha. Và các bạn sẽ khâu cho tới giáp vòng luôn nha. Và bây giờ các bạn sẽ đặt cái canvas này vô. Hồi nãy mình làm cái phần này nè nó hơi nhỏ các bạn, mà kệ, giờ chúng ta sẽ rút nó lại ha. Nữa các bạn sẽ cắt cái vòng tròn của phần vải á, nó nhiều nhiều hơn xíu nha. Cắt rút nó lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ ờ, để qua một bên ha. Lát nữa cái chúng ta sẽ móc thêm cỡ một hàng mũi móc đơn đi, một hàng mũi móc đơn không tăng không giảm gì hết ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 15. Các bạn sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra. Hàng này thì các bạn sẽ móc toàn bộ là những mũi móc đơn cho tới cuối hàng luôn nha. Hàng móc thứ 15, những mũi móc đơn tới cuối hàng không có tăng gì hết nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 15 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra ha. Ờ, sẽ trượt mũi trước đi. Các bạn móc lên một mũi móc xích trước nha. Các bạn sẽ đặt cái này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ khâu nó lại nha. Mình sẽ lấy kim chỉ may á, rồi mình khâu thôi. Và các bạn sẽ đâm kim ở phía trong chỗ này nè. Và các bạn lại đâm kim từ cái phần túi và cái phần lót canvas này nè. Và các bạn lại đưa nó vô phía trong như thế này ha. Rồi đâm kim. Thêm một lần nữa.
Và các bạn sẽ làm cho hết hết cái vòng tròn này luôn nha. Mình đã làm xong rồi đây. Bây giờ chúng ta sẽ tạo cái nút thắt ha, và các bạn sẽ giấu một ít chỉ vào trong cái sợi á, và chúng ta sẽ cắt nha. Ở phần dưới này nè, nó nhô nhô lên á, một lát nữa chúng ta sẽ lấy cái kim chỉ may khi nãy đó, chúng ta sẽ khâu ở cái điểm chính giữa này luôn ha. Khâu một một cái điểm chính giữa này cho nó lên trên đây luôn đi các bạn, cho nó sẽ thẳng hết luôn ha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc một hàng móc thứ 16 đi các bạn nè, gõ gõ cái chỗ điểm này ra. Rồi. Rồi cái chân này là cái chân đầu tiên của chúng ta nè. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 16 ha. Các bạn sẽ móc 13x1v lặp lại 6 lần. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13x rồi nè, 1v. Và các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn nha. 13x 1v. Mình đã móc xong hàng móc thứ 16 rồi. Bây giờ các bạn sẽ làm hàng móc thứ 17 và hàng móc thứ 18 nha. Ở cái phần màu hồng này, mỗi hàng là 90 mũi ít nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 17, mỗi chân là một ít. Và các bạn móc tới cuối hàng xong rồi lên hàng móc thứ 18 cũng 90 ít nữa. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 18 luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 18 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghi đánh dấu này ra. Đây là cái chân móc đầu tiên nè. Đây là chân móc kế bên, bỏ qua chân cho chân đầu tiên này ha. Móc qua chân móc kế bên này nè, một mũi dời. Để chúng ta hạ cái size của cái hàng á các bạn. Nhưng mà một lát nữa chúng ta vẫn móc ở cái chân móc mũi dời này luôn ha. Móc lên một mũi móc xích rồi các bạn sẽ cắt len. Ở cái phần màu trắng trở đi thì mình sẽ làm kết hàng luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy sợi màu trắng cũng chập đôi như thế này nè các bạn. Mình sẽ móc kết hàng ở phần phía trên nha. Đây, chúng ta sẽ móc vào cái chân móc mũi dời này nè, cũng là chân móc đầu tiên của cái hàng màu trắng này ha. Móc kéo cái sợi qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ móc cho mình 14x1v lặp lại cho mình tới cuối hàng luôn nha. Chân đầu tiên nè, 14x1v nha. 1. Rồi cái chỗ này nè, các bạn sẽ kéo cho nó bằng xíu nha. 2. 3. 4. Và các bạn sẽ móc 14x1v nha. Mình đã móc 14x rồi. Cái chân kế bên này chúng ta sẽ móc 1v ha. Và các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc 14x1v cho mình tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 19 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 20 ha. Các bạn sẽ trượt mũi và móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Từ hàng thứ 20 trở đi thì chúng ta sẽ móc những cái mũi móc kép nha. Và các bạn sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên này nè, móc một mũi móc kép. Chúng ta có 96 chân móc thì các bạn móc 96 mũi móc kép nha, móc cho tới cuối hàng luôn. Mình đã móc xong hàng móc thứ 20 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 21 trở đi ha. Và các bạn cũng sẽ đâm kim vào cái khoảng giữa của cái này nè, cho mình vào từng hàng nha. Và từng chân móc, móc từng hàng như thế.
96 mũi móc kép thì các bạn sẽ móc những cái hàng tiếp theo cũng là 96 mũi móc kép luôn nha. Tới cái hàng nào tăng mũi thì mình sẽ ghi ở phía trên màn hình ha. Tăng mũi thì mình sẽ ghi là mũi kép thì mình ký hiệu là mũi chữ F, còn hai mũi móc kép cùng một chân thì mình ký hiệu là chữ V. Các bạn cứ nhìn theo trên màn hình ha, chúng ta sẽ móc lên tới trên cao đây, rồi có một cái đoạn tăng mũi để làm cái phần miệng túi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Mình đã móc tới hàng móc thứ 36 luôn rồi nè các bạn. Và ở những cái hàng móc 34, 35, 36 á, là mình có cái sự tăng mũi á các bạn, thì nó sẽ ra cái phần len như thế này ha. Thì mình cũng có ghi công thức ở phía trên màn hình đó, các bạn cứ cứ móc theo cái công thức mình ghi ha. Mũi móc đơn là chữ X, hai mũi móc đơn cùng một chân là chữ V, rồi mũi móc kép là chữ F, hai mũi móc kép cùng một chân là FV. Rồi các bạn cứ móc thôi, thì mình có ghi cái số lượng cụm luôn đó, rất là kỹ ở trên đó ha. Bây giờ chúng ta sẽ viền lại hàng móc màu hồng nha. Rồi khi lên tới đây rồi thì chúng ta móc lên một mũi móc xích đi, và các bạn sẽ cắt sợi nha. Chúng ta sẽ đổi qua cái sợi màu hồng, và bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi dời ha. Kéo cái sợi này qua, móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ móc cho mình 17x 1V nha. Lặp lại cho mình tới cuối hàng. 2 3 4 5, và các bạn móc 17x 1V lặp lại cho mình tới cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi. Bây giờ cái hàng viền cuối cùng các bạn móc lên 3 mũi móc xích nha. Bỏ qua chân kế bên, chân kế tiếp, móc vào chân tiếp theo này nè. Tức là bỏ qua hai chân móc ha, móc vào chân thứ ba, một mũi dời, lại móc lên 3 mũi móc xích. Bỏ qua hai chân móc, móc vào chân thứ ba, một mũi dời, làm lần lượt như thế tới cuối hàng luôn. 3 xích, bỏ qua hai chân, móc một mũi dời. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vô chân đầu tiên này luôn nè. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ cắt sợi. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, một lát nữa các bạn sẽ giấu cái cọng sợi thừa này ha. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần dây quai. Phần quai này mình đã cắt ra hai cái ống nước này nè các bạn. Ống nước này size nhỏ ha. Và mình làm trước một ống rồi nè. Ống này là 60 cm nha. Tuy nhiên thì các bạn muốn bao nhiêu cm thì các bạn làm thôi. Mình cắt cái này ống nhựa các bạn, cho nên là mình lấy kéo mình cắt nó rất là đơn giản ha. Bây giờ chúng ta sẽ nè, các bạn có thể là đâm cái chỗ này nè, để một lát nữa chúng ta sẽ khâu dài đường vô đây ha, để cho nó cố định cái vị trí đầu tiên á các bạn. Các bạn lấy cái gì cũng được trơn á, không có cái kim khâu này á, thì các bạn lấy kim khâu này, nó đầu nhọn nè. Đó. Đâm kim cỡ 4 lỗ gì nè, lát nữa chúng ta khâu vô cho nó dễ ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cho mình cái kim, mình móc kim 2mm nha, mình chừa ra một cái đoạn sợi dài nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Các bạn móc lên 10 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta cứ móc 10 mũi móc đơn, nhưng mà đâm kim từ ở phía trong ra phía ngoài như thế này. 2 3, nửa nhánh thôi nha. 4 5 6 7 8 9 10. Rồi bây giờ chúng ta cứ móc xoay vòng thôi các bạn. Này cứ móc xoay vòng thôi ha. Rồi ở đây đâm kim vào và móc 3 4 5 6 7 8
cứ đâm kim từ ở bên trong ra phía bên ngoài như vậy ha. Nó rất là đơn giản thôi nè, đâm kim có nửa nhánh à, cho nên là các bạn làm rất là nhanh. Các bạn sẽ móc cho mình lên trên cỡ cao cao như vậy đi, rồi mình sẽ gặp lại và hướng dẫn cho khâu cố định cái phần ống này vô, rồi chúng ta sẽ móc từ từ lên ha. Rồi mình đã móc lên cao cao rồi đó các bạn, cỡ khoảng 8-9 cm rồi đấy ha. Rồi giờ chỗ cái điểm đây nè, các bạn sẽ xỏ qua cái kim khâu cho mình đi, để chúng ta khâu cái phần đáy này nha. Mình để kim nhỏ hơn xíu nha, tại vì khâu đâm kim qua cái ống nước luôn. Đây các bạn, nè, cái hồi nãy chúng ta đã đâm kim nè, các bạn sẽ đâm kim qua bên cái chỗ này luôn nha. Để cho nó giữ lại các bạn. Rồi lỗ thứ hai nè, lỗ thứ ba nè, rồi lỗ thứ tư. Nãy mình đâm kim 4 lỗ thì mình khâu luôn ha, khâu luôn 4 lỗ. Rồi giờ các bạn sẽ làm cho bít cái chỗ này nè. Rồi bít rồi ha. Rồi để đây, một lát nữa chúng ta khâu vô cái phần túi á các bạn. Giờ chúng ta sẽ móc nha. Vậy nó không có bị chạy cái phần này nè các bạn. Rồi bây giờ chúng ta cũng sẽ đâm kim và chúng ta sẽ xoay vòng vòng để chúng ta móc ha. Dễ thôi à các bạn, cái này mình để xa mà mình móc cũng được nè, chứ khi mà mình tắt máy thì mình đưa vô bên trong thì nó sẽ dễ dàng hơn nữa. Và các bạn sẽ móc cho hết cái phần ống nước ra luôn nha. Khi móc các bạn cũng kéo kéo cho cái mũi móc nó giãn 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 đi, rồi cho tới cái chỗ điểm này đi, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp nha. Mình đã móc hết cái phần ống rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích nha. Các bạn sẽ đâm kim cho mình từ cái này và luồn qua phía bên đây luôn ha. Này đâm kim như thế này nè, các bạn móc một mũi móc đơn, tiếp tục đâm kim xuyên qua phía bên này, móc một mũi móc đơn, rồi cho nó bít lại như thế này được rồi ha. Rồi móc lên một mũi móc xích để các bạn cắt ra một cái đoạn sợi để một lát nữa chúng ta khâu. Và các bạn sẽ làm cho mình hai ống như thế này nha. Rồi chúng ta có hai ống rồi nè. Đây các bạn, khi nãy là mình đã hướng dẫn cho các bạn làm cái phần lót này rồi, là để sử dụng cho cái túi hút này nè các bạn. Khi mà các bạn không có túi khóa kéo thì chúng ta có thể là xài cái túi dây hút như thế này, bỏ vô thôi. Tại vì có nhiều bạn rất là không có thích khâu cái túi lót cho nên là để cái túi dây hút này vô và cái mình xài thôi ha. Nè, để đây, cái là mình xài thôi. Các bạn có thể là mai thêm hai cái nút hít lại để cố định cái miệng túi cũng được ha. Thì cái này thì lấy ra lấy vô được nè. Các bạn có thể là còn ở đây thì mình cũng có làm thêm một cái túi khóa kéo này nữa nè các bạn.
Bên trong nó cũng có một cái túi phụ nữa, nhưng mà đáy của nó là đáy đáy tròn luôn ha, giống như cái túi này nè. Thì đây thì mình may á các bạn, nó không có cao bằng với lại cái miệng túi đâu nha. Mình chỉ may có phần ở bên bên dưới như thế này thôi nè. Một lát nữa mình sẽ may vô ở dưới cái phần này thôi, coi như là cái phần bèo này nè là mình không có sử dụng tới. Phần bèo đó là mình để mình giống như là mình trang trí thêm thôi à các bạn. Tại vì nếu mà may cái phần bèo này á, cái nó không có còn bèo lượng sống như thế này nữa, thấy nó không có đẹp đó, cho nên là mình may lót ở phía dưới luôn. Thì khi mà may sử dụng cái lót khóa kéo này nè, thì các bạn ờ, ở cái phần lót này nè không có cần phải làm thêm miếng vải đâu ha. Các bạn chỉ cần là khâu vô thôi, mình khâu vô trực tiếp dưới cái túi thôi à. Ví dụ như là cái vòng tròn của cái canvas á, các bạn khâu vô cái túi rồi cái mình mai cái này vô thôi ha, để cho cái túi nó đứng lên luôn ha các bạn. Tại vì ở cái phần này nè, cái dây quai này nè, mình cũng có làm cái phần ống nước rồi để cho nó cứng cáp luôn á nè, rất là cứng cáp luôn nè các bạn. Nó không có bị giãn. Thì làm nhiều kiểu nhiều loại như vậy đó cho nó đa dạng hơn thôi à, chứ cái này không có sử dụng ống nước thì nó cũng vậy thôi, cũng được thôi. Thì hồi đó giờ mình cũng không có làm ống nước gì trơn á các bạn, nhưng mà tại vì nhiều người thích, nhiều người muốn á, thì mình làm thêm cho mọi người để mọi người làm đủ kiểu hết vậy ha. Nói chung là Mimi biết cái gì thì Mimi hướng dẫn cho các bạn cái đó thôi, để cho mọi người làm ờ, như người ta rồi ha, cũng biết cách làm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khâu nha. Khâu cái phần này, khâu ở hàng thứ hai của cái phần màu trắng đi các bạn nè. Khâu phần hàng thứ hai của phần màu trắng nha. Mình đã may xong mấy cái quai kia rồi đó các bạn, còn một góc bên đây là mình hướng dẫn cho các bạn ha. Này chúng ta sẽ đâm kim như thế này nha. Ở cái phần hoa á các bạn, thì nó sẽ có hoa lớn, hoa nhỏ, rồi hoa hoa mini nữa. Rồi phần lá cũng vậy luôn, phần lá cũng cũng lớn nhỏ rồi mini. Rồi có thêm cái phần trang trí ở chính giữa nữa. Nói chung là cái mẫu này á, trang trí hơi nhiều á các bạn, cho nên là mình sẽ làm cái phần trang trí ở cái clip thứ hai nha. Ờ, tại vì ở đây là một lát nữa mình với các bạn may cái phần túi lót vô nữa là cái video nó rất là dài rồi đó. Mình làm dài quá cái nhiều khi nó bị lỗi á các bạn. Cái úp nó cũng lâu nữa, cho nên là ở cái phần hoa và hướng dẫn tạo kiểu rồi đó mình sẽ nói chi tiết ở cái clip sau nha. Tạo kiểu thì mình sẽ làm trước để mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tạo cho nó dễ dàng hơn nha. Tại vì mình móc chỉ có một cái túi này thôi, nên là để mình tạo kiểu nó như thế nào ở mỗi góc á. Thì tạo kiểu của cái này nó cũng nhiều chỗ nhiều điểm nữa các bạn. Rồi là chúng ta không có biết cách làm á, và khi mà mình tạo kiểu xong á thì mình sẽ dễ dàng truyền đạt cho các bạn để các bạn hiểu, và các bạn sẽ làm tương tự như thế, hoặc là thích cái trang trí như nào thì các bạn sẽ tự làm. Còn không á thì sẽ làm giống như hình của mình nha. Nó như vậy đi để cho nó dễ, tại vì quá nhiều đi các bạn. Còn cái phần gấu á, mình đã có hướng dẫn ở ở cái clip riêng rồi. Các bạn sẽ làm cái con gấu đó nếu mà các bạn thích nha. Con gấu đó treo ở đây cũng thấy cưng lắm nè, giống như một cái vườn hồng rồi có thêm động vật á các bạn, cho nên là móc thêm con gấu hoặc là con thỏ gì đó là cũng rất là dễ thương ha. Bạn nào thích cái vườn của chúng ta có con vật màu gì, con vật loại gì á thì chúng ta sẽ móc thôi. Con gà nè, con ếch nè, là các bạn treo trang trí cũng rất là dễ thương ha. Rồi đến đây là mình cũng đã làm xong cái phần phần quai rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ làm luôn cái phần túi lót nha. Túi lót thì mình đã có hướng dẫn ở rất là nhiều clip trước rồi. Như nãy mình nói đó, mình sẽ làm cái phần lót á
ở ngay cái hàng này nha các bạn nè, hàng màu trắng nè, móc kép màu trắng ở đây, hàng thứ hai, giao nhau giữa hàng thứ hai và hàng thứ ba nha, ở ngay cái điểm này luôn nè. Rồi bây giờ mình sẽ đâm kim vào cái phần túi và phần lót, rồi làm cái điểm này 2 lần nha. Rồi như vậy là nè, các bạn nếu mà không kỹ á, thì may cho mình từ cái đoạn này tới cái đoạn này, xong rồi cắt chỉ nối qua cái đoạn này nè, từ cái đoạn này may tới đoạn này, hai bên vòng cung này là may sau cùng. Ví dụ như nó có dư thì các bạn sẽ gấp nó lại như thế này nè, rồi các bạn sẽ may vô nha. Đó, rồi như vậy đi cho nó dễ nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái phần túi nè, ở chính giữa á các bạn, ở chính giữa nha. Đó, các bạn sẽ dời cái kim vô đây, kéo kéo mạnh nó lại, rút nó lại, xong rồi các bạn sẽ đâm kim vào đây ha. Đó, đâm kim nối giữa cái phần túi và cái phần lót lại với nhau, rồi lại đâm kim vào cái chính giữa này, kéo nó lại thật chặt, xong rồi đâm kim. Và các bạn sẽ làm như mình hướng dẫn ha, cho tới hết cái phần lót này luôn nha. Đó, mỗi lần làm xong là các bạn sẽ kéo cho nó chặt vậy đó ha. Gấu này thì mình đã có hướng dẫn rồi ha, các bạn sẽ nhìn xuống dưới cái phần bình luận và móc cây gấu này đi. Những cái bông hoa này mình chưa có chốt lại là bao nhiêu số lượng hết nha các bạn. Màu thì chúng ta sẽ phối tùy thích. Còn cái này nữa nè, cái này để chúng ta treo ở chính giữa nè các bạn, treo chính giữa tạo cái phần nơ. Rồi những cái hoa mini như thế này nè, hoa nhỏ xíu, rồi những cái nụ nữa nè, nụ kèm lá như thế này nữa nè các bạn, mình sẽ đính nó bằng keo nến hết nha. Và cái này chắc mình không có dùng kẽm nha các bạn. Mình sẽ làm những cái dây móc xích thôi, rồi cái mình sẽ dán vô thôi. Như vậy thì các bạn sẽ móc những cái này nè ở cái clip sau nha. Mình sẽ làm thêm một cái phần 2 nữa để hướng dẫn cho các bạn, và báo cho các bạn bao nhiêu hoa hồng, bao nhiêu nụ nhỏ, bao nhiêu cái hoa hồng mini, bao nhiêu lá lớn, bao nhiêu lá nhỏ, và cái cách làm cái quai quai nơ này ha. Đó, cách làm cái quai nơ rất là xinh xắn như thế này nè. Rồi, mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Meme bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết cái phần 1 này và móc cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.